Hồ Gươm lộng gió, sóng to như sóng biển. Phố đi bộ quanh Hồ Gươm, Hồ Hoàn Kiếm của thủ đô Hà Nội luôn là địa điểm thu hút người dân đến vui chơi vào dịp cuối tuần, nhất là hôm thời tiết đẹp. Du khách nước ngoài cũng coi đây là điểm tham quan không thể bỏ qua khi đến Việt Nam. Sáng Chủ nhật những ngày cuối tháng 9, trời Hà Nội trong xanh, lộng gió khiến mặt Hồ Gươm càng thêm thơ mộng. Mặt hồ được gió mùa thu tạo nên những cơn sóng liên tục vỗ bờ. Nhiều người thốt lên thích thú tuyệt vời, sóng này không khác gì sóng ở Vịnh Hạ Long và biển Nha Trang. Rất đông người dân thủ đô và du khách từ sáng sớm đã đến đi dạo và ngồi ngắm cảnh bên hồ Hồ Gươm, trái tim của cả nước. Trần Anh,